Xin chào mọi người, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Mẹ ơi hôm nay ăn gì. Mấy hôm nay trời bắt đầu chuyển gió mùa các bạn ạ. Thời tiết se lạnh, lại thèm một đĩa thịt kho đông ăn cùng với dưa chua. Thật là ngon tuyệt vời các bạn ạ. Vậy mời các bạn cùng vào bếp và làm món thịt kho đông với mình nhé. Nguyên liệu của mình ở đây gồm có 700g thịt đùi heo nha. Mình mua một nửa cái đùi heo to các bạn. Và một cái tai 400g. Ngoài ra thì mình có xin thêm một ít cái bì của người ta lọc ra ấy, để cho cái phần nước đông của mình nó thêm sánh hơn một chút nha. Ngoài ra thì mình có thêm khoảng 20g nấm mèo. Mình ngâm với nước cho nở nha các bạn. 3 củ hành để mình nấu chung với thịt cho thơm nha các bạn. Thịt lợn thì không thể thiếu hành đâu ạ. Gia vị của mình gồm có 2 thìa cà phê súp, 1,5 thìa cà phê mì chính, 1/2 thìa cà phê hạt tiêu và 2 thìa cà phê hạt nêm nữa nha các bạn. Phần thịt thì sau khi mua về mình đã rửa thật sạch bằng nước muối và bóp với giấm để khử mùi hôi rồi nha các bạn. Bây giờ thì chúng mình sẽ thái cái thịt ra để mình tiến hành mình kho thịt nha các bạn. Mình cắt thịt thành những miếng nhỏ vừa phải nha các bạn. Sau đó thì các bạn cũng thái thịt thành những miếng nhỏ bằng hồng diêm nha các bạn. Thái như vậy để mình nấu cho nó nhanh dừ nhá. Chúng ta cứ làm lần lượt như vậy cho đến hết thôi nha các bạn. Phần tai lợn chúng ta cũng thái miếng nhỏ khoảng 1 cm nha các bạn. Tiếp theo thì phần bì các bạn cũng cắt nhỏ ra cho mình nha. Ok, vậy là toàn bộ phần nguyên liệu mình đã cắt xong nha các bạn. Giờ mình sẽ chuyển qua phần tẩm ướp cái thịt của mình nha. Các bạn cho toàn bộ phần nguyên liệu mình đã thái vào trong nồi nha. Thêm 3 củ hành đã đập dập băm nhỏ. Và toàn bộ phần gia vị mà chúng ta đã chuẩn bị trước nha các bạn. Sau đó thì các bạn trộn đều để cho gia vị được ngấm đều vào với thịt nha các bạn. Mình ướp thịt trong vòng 20 phút để cho thịt được ngấm nha các bạn. Sau khi ướp thịt thì chúng ta cho thịt lên bếp. Mình mở một lửa vừa và xào với thịt của mình lên cho săn lên nha các bạn. Các bạn muốn thành phẩm của mình được ngon, thơm thì nhất định là các bạn phải xào thịt thật kỹ nha các bạn.
các bạn đậy vung để chờ cho thịt nóng lên thì mình lại tiếp tục mình đảo nha các bạn. Chúng ta cứ xào như vậy cho đến khi cái thịt của mình nó rút hết nước và nó săn cái miếng thịt lại nha các bạn. Gần như là cái thịt của mình nó chín luôn đấy các bạn. Lúc này nhá, cái mùi thịt xào cùng với lại gia vị hành tiêu nó đã rất là thơm rồi các bạn, rất là hấp dẫn luôn rồi đấy ạ. Ok, vậy là cái phần thịt mà mình xào đến đây là được rồi đấy các bạn. Tổng thời gian mình từ lúc mình bắc bếp đến khi mà mình hoàn thành cái công đoạn xào là khoảng độ 23 đến 25 phút nha các bạn. Sau khi thịt đã xào kỹ thì các bạn cho nước vào ngập mặt thịt giúp mình nha. Sau đó thì các bạn đậy vung và nấu thịt ở mức lửa nhỏ trong vòng 1 giờ đến 1 giờ 20 phút nha các bạn. Các bạn lưu ý là mình để lửa nhỏ nhá. Thì cái thịt của mình nó sẽ chín một cách từ từ, gia vị nó được ngấm đều và cái nước của mình nó sẽ trong nha các bạn. Khi mà nồi thịt sôi thì các bạn hớt bỏ bọt nha. Hớt bỏ cái bọt và cái phần loãng mỡ ở bên trên ấy để cho cái nước dùng của mình nó sẽ trong. Lát nữa khi mà mình nấu xong ấy thì cái lớp mặt nó sẽ không có một cái lớp váng mỡ nha các bạn. Đó, mình cứ hớt dần như vậy cho nó hết nha. Trong cái quá trình mình nấu ấy, thì các bạn hạn chế cái việc là đảo thịt nha các bạn. Mình chỉ khuấy đảo nhẹ nhàng thôi, tránh để làm cái thịt của mình nó bị nát ra nha. Mình để hé vung nồi như thế này để tránh cái tình trạng là nồi nó sôi, nó bị trào nước ra ngoài nha các bạn. Và trong suốt quá trình nấu thì các bạn nhớ là mình để mức lửa nhỏ nha các bạn. Như bếp của nhà mình ấy là bếp hồng ngoại, nhiệt độ 2000 thì mình để nhiệt độ nấu là 600°C các bạn. Trong quá trình nấu thì thỉnh thoảng các bạn cũng mở vung để mình hớt bỏ những cái bọt ở trên nồi nếu có nha các bạn. Đó, đây là cái phần hạt tiêu cùng với lại cái bọt trong cái quá trình mình nấu ấy nó bám lên thành nồi, vậy thì chúng mình cũng lấy sạch nó ra nha. Đó, các bạn thấy không? Cái thịt của mình đã bắt đầu chín mềm rồi đấy. Lúc này thì mình cho thêm mộc nhĩ vào nha các bạn. Chúng ta đảo nhẹ nhàng thôi nha, để cho mộc nhĩ và thịt được trộn đều với nhau. Nhưng mà lưu ý là lúc này chúng mình đảo thật nhẹ nhàng thôi, bởi vì cái thịt của mình lúc này là nó đã dừ rồi nha các bạn. Nếu mà mình làm mạnh tay là thịt nó sẽ bị nát nha. Mộc nhĩ thì nó rất là nhanh chín, nên là chúng ta không nên cho mộc nhĩ vào sớm nha. Khi mà nó chín quá, nó dừ thì nó sẽ mất đi cái độ giòn. Vì vậy là khi mà thịt của mình nó coi như mình nấu xong rồi đấy, được rồi đấy, thì mình mới cho mộc nhĩ vào và mình đảo đều lên. Đun thêm khoảng 5 phút nữa là được nha các bạn. Thịt sôi lại thì chúng ta lại tiếp tục hớt bỏ cái phần bọt, vì vừa nãy mà mình đã cho mộc nhĩ vào ấy, thì khi mà mình nấu nó sôi lên thì nó sẽ lại xuất hiện bọt nha các bạn. Vì vậy là mình phải hớt sạch cái bọt này đi.
thì lát nữa cái nước của mình nó mới trong nha. Ok, vậy là cái phần thịt kho của mình đã xong rồi đấy các bạn. Thịt đã chín mềm và mình đã chắt bỏ hết cái phần nước mỡ ở bên trên đi rồi nha các bạn. Chúng ta tắt bếp và cho thịt ra bát nha. Các bạn là lưu ý khi mà mình cho thịt ra đấy thì mình chỉ múc phần thịt thôi nhá. Đừng múc sâu xuống dưới đáy nồi, nếu không thì cái phần hạt tiêu ấy nó bị vụn ra, nó sẽ theo cùng với lại cái nước của mình vào, thì lát nữa khi mà nó đông lại đấy thì nhìn cái nước đông của mình nó sẽ không được trong nha các bạn. Do là cái lúc mà mình kho thịt ấy thì mình có cho thêm một ít bì vào để cho tạo cái độ đông sánh cho cái nước đông của mình ấy. Thì bây giờ sau khi nấu xong ấy thì mình sẽ vớt bỏ những cái bì ra ngoài nha. Chúng ta tiếp tục cho thịt dàn đều ra bát nha. Sau khi lấy hết thịt ra thì phần nước đông ấy chúng ta nhẹ nhàng chúng ta gạn vào trong bát thịt nha, không múc cả vào để tránh cái hạt tiêu nó sẽ theo cái nước vào, nó sẽ làm cho cái nước đông của mình khi đông lại nó sẽ không được trong nha các bạn. Ok, bây giờ thì mình để đây chờ cho thịt nguội hoàn toàn thì mình hãy cho vào trong ngăn mát của tủ lạnh nha các bạn. Thịt của mình đã để trong ngăn mát được 6 tiếng rồi này các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt ra để cho các bạn cùng xem nhé. Ok, kết cấu của miếng thịt rất là chắc nha các bạn. Đó, thịt liên kết với nhau rất là chắc chắn này. Cái phần nước đông ấy của mình thì hơi ít nước đông nha, nhưng mà nó rất là trong. Đó, mình sẽ thái nhỏ miếng thịt để cho các bạn xem nha. Đó, các bạn thấy không? Kết cấu miếng thịt của mình rất là chắc nhá, như là miếng giò vậy đó. Cái này mà chúng mình ăn cùng với lại dưa cải muối chua thì rất là ngon nha các bạn. Bây giờ thì mình bày ra đĩa và thưởng thức thôi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn thấy video có ích, hãy nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha.